Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh bột lọc nha, với nhân thịt. Bánh thì dẻo dai, giòn giòn, ăn ngon mà nó không có bị ngán nè. Bột thì trong veo luôn, và mình để nguội nó không có bị cứng thì bánh bột lọc ăn mới ngon. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Nhân bánh thì mình có chuẩn bị bắp ha, trái bắp. Các bạn bào cho nó mỏng mỏng thôi, thì nhân nó mới ngon. Và nửa cái củ cà rốt nữa. Trái bắp hồi nãy thì cũng nhỏ, cà rốt thì các bạn cũng dùng nửa củ cho nó vừa với cái phần bột và nhân hôm nay mình làm. Nửa cái củ hành tây trắng các bạn cũng xắt nhỏ nhỏ ra ha. Mình xắt hạt lựu cho nó đều thì nhân nó mới đều. Làm nhân cái bánh bột lọc này nó phải nhuyễn nhuyễn ăn nó mới ngon, đừng có làm to quá. Xắt xong thì quay qua mình xắt tới cái phần nấm mèo. Nấm mèo ngâm nước trước cho nó nở xắt cho nó dễ. Hành lá và một ít ngò rí cũng xắt nhỏ nhỏ luôn. Phần nhân mình đã xắt xong hết rồi nè. Tổng cộng là 5 loại nhân. Các bạn đừng có ngâm cái nấm mèo nó mềm quá, mình ngâm vừa để cho nó hút bớt cái phần nước dư ở trong nhân thì phần nhân nó không có bị chảy nước. Và bên đây là mình có 200g thịt nạc xay ra. Chuẩn bị sẵn hết rồi thì các bạn sẽ cho toàn bộ cái nguyên liệu đã sắc vô trong cái tô lớn ha. Nhưng mà có bắp ngọt vô thì nó ngọt ngon và nó có được cái màu đẹp nữa. Một chút hấp bánh ra cái phần nhân nó có màu vàng cũng bắt mắt. Rồi tiếp theo là cho hết phần thịt đã chuẩn bị vô luôn ha. Rồi mình nêm muỗng cà phê hạt nêm, thêm muỗng cà phê đường nữa, một xíu tiêu xay, một ít hành phi sẵn cho nó thơm nhân. Rồi các bạn trộn đều lên. Phần nhân này thì mình làm cũng không có quá đậm đà đâu, tại vì một chút cái bánh hấp sẵn rồi các bạn còn chấm nữa, nên là làm cũng vừa thôi, đừng có quá mặn phần nhân ha. Trộn cho nó thật là đều xong thì các bạn cứ để yên, hoặc là mình đem vào trong ngăn mát tủ lạnh cho thịt nó dai ngon. Phần vỏ bánh thì mình dùng ở đây 200g bột năng nha, cái loại nào cũng được hết. Các bạn sẽ cho hết vào trong thau. Để cho vỏ bánh đậm đà thì mình thêm chút xíu muối. Còn này là cái nước mỡ heo nè, mình thêm 1 muỗng canh. Nước mỡ heo này sẽ giúp cho bánh nó mềm, ngon hơn so với dầu ăn. Nhưng mà nếu không có thì các bạn dùng dầu ăn cũng được, 1 muỗng canh cũng được luôn. Nấu sẵn nước sôi thì 200g bột mình sẽ cho trực tiếp là 180 cho đến 200ml nước sôi nha. Nấu quá trừ hao nhiều thì các bạn cho hết vô một lần, bột nó sẽ không có bị chảy. Còn các bạn nấu vừa đủ mà cho vô không kịp là nước nó bị nguội nó sẽ bị chảy bột. Bột năng hay là bột lọc là làm là cần phải có nước sôi. Trộn cho nó thật là đều để nó quyện hết cái phần nước sôi vô trong bột. Rồi các bạn sẽ dùng tay mình nhồi nha. Nhồi cho nó dẻo, nó sẽ gom hết cái phần bột khô này tụ thành một khối. Còn nếu mà trong thời gian nhồi mà các bạn thấy nó có hơi nhão quá thì mình có thể cho thêm chút xíu bột năng khô cũng được, thì bột của mình nó sẽ dẻo Mình làm xong rồi sẽ nhồi sơ lại một cái. Sau đó các bạn sẽ chia bột ra luôn. Mỗi một cái bánh thì mình chia một viên bột vừa thôi nha. Bánh bột lọc các bạn đừng có làm lớn quá, nó dai giòn nên là lớn quá ăn nó không ngon đâu. Phủ chút xíu bột năng thì các bạn sẽ đè cái cục bột xuống, không có cần phải cán luôn. Bột nó dẻo mềm nên là mình đè nó cũng dễ. Ấn nó xuống chút xíu là nó dẹp Cái độ mỏng cũng vừa thôi, không cần phải mỏng quá ha. Nếu mà mỏng quá là nó ra cái dạng bánh há cảo Còn bánh bột lọc thì mình làm vừa. Nhớ phủ bột năng, không thôi là nó sẽ bị dính thì mình khó làm lắm. Làm sẵn hết thì mình thấy cái cục bột nó tròn vậy nè. Còn nếu mà các bạn vo bột mà nó không được tròn thì mình dùng cái ly đè nó xuống để tạo cái hình tròn. Phần nhân mình lấy từ tủ lạnh ra, bây giờ các bạn sẽ cho vô ha. Mình múc vô xong cái tạo hình xếp cái cánh này giống như là bánh há cảo vậy đó. Làm kiểu này thì nó hơi cực một chút xíu, nhưng mà ra cái hình dạng nó bắt mắt. Đây, mình đã làm xong một cái bánh rồi nè. Nhìn cái bánh nó cũng tròn nữa. Những cái đường xếp này các bạn xếp cho nó hơi to to ha, thì ra cái bánh nó mới đẹp.
thì cũng có thể ship theo ý thích, thích cái hình dạng nào thì các bạn cứ ship, hoặc là nếu mà không ship theo những cái hình dạng đó thì cũng có thể mình cho nhân vô, xong cái mình túm cái mép này nhớ bóp cho nó chặt ha, thì nó không có bị bung. Đây, mình túm cho nó sát vô, vậy thì cũng ra một cái bánh ship đơn giản rồi. Làm kiểu này là đơn giản nhất luôn, ai cũng sẽ làm được. Làm sẵn thì mình làm hai loại ha, một loại bánh ship, một loại là bánh hình dạng há cạo. Bánh này làm xong, nếu mà các bạn hấp thì thời gian hấp nó sẽ hơi dài hơn, còn mà mình luộc cũng được nữa. Đó, lá chuối rồi cái mình quét sơn chút dầu cho bánh không có bị dính, và hấp xong mình gỡ ra nó cũng dễ nè, nó không dính bánh mà cái bánh nó cũng bóng nữa. Xếp vô hết luôn, bắt sẵn nồi nước sôi. Còn nếu luộc thì các bạn cho dầu ăn vào trong cái nước luộc ha, nước sôi thì hãy cho bánh vô luộc, nó không có bị dính. Bánh này thì mình sẽ hấp lửa trung bình khoảng 15 phút là nó chín, đủ thời gian là bánh nó chín nè, tại vì cái bánh cũng nhỏ gọn, phần nhân sống cho nên là mình hấp 15 phút. Bột trong veo luôn ha, nhìn cái bánh nó cũng dễ thương nữa, thấy được cái phần nhân ở bên trong luôn nè, có nấm, có thịt, rồi thêm bắp nữa, đầy đủ màu sắc luôn. Và khi mà lấy bánh ra, các bạn nhớ thoa dầu lên trên cái mặt bánh ha, thì bánh của mình để nguội nó không có bị dính. Ăn cùng là nước tương mình pha tỏi ớt chấm vô cho nó ngon ha, thêm chút xíu đường và chanh các bạn pha đậm đà chấm bánh này nó mới ngon. Ăn không vậy cũng ngon luôn, hoặc là nếu mà chống ngán thì có thể thêm chút xíu đường chua, chút xíu rau thơm sắc nhỏ, rồi chan nước tương tỏi ớt lên. Bột dai dai, giòn giòn, phần nhân thì nó ngọt đậm đà luôn, có thêm phần bắp ăn nó giòn giòn sực sực luôn các bạn, rất là ngon. Lâu lâu đổi món, làm cái món bánh bột lọc này ăn nó giòn giòn mà nó không có ngán nè. Làm bột nếp thì nó sẽ dẻo, bột năng là nó giòn giòn dai dai, tùy theo sở thích Lâu lâu mình đổi món thì mình ăn thử cái bột lọc này ha, làm nó cũng không khó, chút xíu thời gian là các bạn đã có được một dĩa bánh ngon thưởng thức rồi. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình ha. Nếu như chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ mình, và mua thêm các sản phẩm ở trong cửa hàng kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.